Bạn có bao giờ ngồi chết lặng trong một ngày làm việc lặp lại như thế này chưa? Công văn giấy tờ của bạn trên bàn đang cực kỳ ổn định. Bầu trời ngoài ô kính tạnh ráo yên ả, và cũng không hề có bất kỳ một thảm họa thời tiết nào xuất hiện đe dọa. Nhưng lồng ngực bạn thì co thắt lại đầy căng thẳng. Bạn không thể tập trung. Bạn cứ 15 phút lại cầm điện thoại lên một lần. Lý do không liên quan gì đến công việc. Lý do là vì đối tác tình cảm của bạn đã không phản hồi tin nhắn từ 6 tiếng trước. Hay vì đêm qua, thái độ của họ bỗng nhiên lạnh nhạt sau một tuần nồng nhiệt cháy bỏng. Bạn ôm lấy trái tim ngổn ngang và tự an ủi. Chắc là do mình yêu sâu quá. Tình yêu mãnh liệt thì luôn đi kèm với rủi ro đau đớn như thế. Bạn tự vẽ ra ảo ảnh vĩ đại về tình cảm của mình. The Dark Defense hôm nay phải đánh thức bạn bằng gáo nước lạnh này. Đó có thể chẳng phải là tình yêu. Đó có thể là một hệ thống thao túng. Có những người trong cuộc đời này không thèm giữ bạn bằng sự chân thành hay cam kết. Họ giữ bạn bằng một thứ rẻ tiền hơn, nhưng lại hiệu quả tàn khốc hơn, nỗi sợ bị mất họ. Trong rất nhiều mối quan hệ dập khuôn theo kiểu kéo và thả, push-pull, sự bất an ngột ngạt thắt tim mà bạn đang nai lưng gánh chịu hoàn toàn không phải là tác dụng phụ đáng tiếc của tình cảm. Đừng ngây thơ nữa, sự bất an đó, xét cho cùng, chính là toàn bộ tài sản quyền lực thao túng của họ. Khi bạn bước vào một mối quan hệ lành mạnh, tình yêu sẽ xây cho bạn một cái bong bóng an toàn. Bạn biết người kia đang ở đó. Chính vì yên tâm, nên não bộ của bạn bắt đầu hướng rẽ ra ngoài để phát triển học hành, theo đuổi đam mê và yêu thương bản thân. Nhưng nếu đối phương dùng chiêu thức, đòn bẩy bất định, uncertainty leverage, họ sẽ phá nát nền móng này. Họ gieo rắc sự mập mờ, sáng nắng, chiều mưa. Họ thản nhiên giải thính tình cảm từng mảnh vụn một, cho bạn ăn vừa đủ để không chết đói, nhưng không bao giờ cho bạn no. Họ có chủ đích tạo ra một khoảng trống không xác định để kích hoạt hệ thống thần kinh báo động của bạn. Cố tình xô ngã bạn rơi thẳng vào trạng thái phụ thuộc mang tên sự bất an gắn bó. Vì sao họ làm thế? Việc nhìn bạn hồi hộp, lo sốt vó, chạy theo năn nỉ và suy diễn chính là liều thuốc củng cố bản ngã của họ. Họ thèm khát quyền lực của người nắm quyền kiểm soát. Và quan trọng nhất, họ thu được lợi ích tối thượng. Một khi bạn luôn sợ hãi sẽ đánh mất họ, bạn sẽ tự nguyện làm mọi thứ. Khi nỗi sợ mất đi chỗ đứng chiếm đoạt lý trí, con người ta bắt đầu tự dỡ bỏ các ranh giới tự vệ của chính mình. Sự phụ thuộc cảm xúc trở thành gông cùm. Bạn sẽ không dám nổi giận kể cả khi họ sai bét và thiếu tôn trọng bạn. Bạn sẽ tự nguyện thay đổi tính cách, phong cách sống chỉ để họ khỏi chán ngán bỏ đi. Trong sự đuối lý tột cùng, bạn luôn phải lầm lũi đóng vai người đi xin lỗi trước, cốt chỉ để đổi lấy một sự yên ấm biểu kiến mỏng manh qua ngày. Nhìn từ xa ở ngoài vỉa hè, trông có vẻ bạn là một tấm gương đang hy sinh cao cả vì một tình yêu lớn, nhưng nhẫn tâm mà nhìn nhận bằng lăng kính giải phẫu tâm lý học của The Dark Defense. Bạn chỉ đang là một nạn nhân thê thảm, đang bị ép đóng thuế cảm xúc cắt cổ. Đối phương không phải duy trì sự kết nối, không phải cống hiến sự trung thủy đắt đỏ, nhưng họ vẫn nhận lại 100% tài nguyên vật chất, quyền lợi đặc cách và lòng trung thành mù quáng từ nỗi sợ hãi của bạn. Họ đang dùng nỗi bất an của bạn để làm dây cương điều khiển bạn. Vậy làm sao để phân biệt giữa một thứ tình yêu mãnh liệt với một cơ chế quyền lực thao túng độc hại? Rất đơn giản. Yêu đúng người, rèn cho bạn tinh thần của một chiến binh đầy yên tâm khi rẽ sóng, bước ra ngoài thế giới. Còn yêu dưới cái ách thao túng thần kinh, bạn biến thành một kẻ ăn mày trầu trực xin xỏ hàng ngày để được phê duyệt sự tồn tại của chính mình trong mắt người khác. The Dark Defense khuyên bạn một điều. Đừng cố tình nới lỏng thêm một tấc ranh giới nào cho những kẻ chơi đùa với sự lo âu của bạn. Thứ bạn cần triệt tiêu không phải là tìm cách níu giữ họ. Thứ bạn cần triệt tiêu là viễn cảnh bầu trời sẽ sụp đổ khi thiếu họ. Khi bạn có thể điềm nhiên sống tiếp, dẫu cho người đó có bỏ đi ngay vào ngày mai, thì ngay giây phút đó, một cách ma thuật, sợi dây cương thao túng lập tức đứt phụt. Quyền lực chỉ thuộc về những kẻ mượn tay rắc reo nỗi sợ. Người tự do nhất trong chuyện tình cảm không bao giờ là người vô cảm hay không biết yêu. Tự do nhất là người không bao giờ giao nộp bảng điều khiển hóa chất thần kinh của mình vào tay bất cứ ai khác,